cùng tất cả các anh chị có mặt trong cái cuộc thi ngày dỗ tổ ngày hôm nay, được chúc sức khỏe và chào thân thương nhất ạ. Sau đây thì thân xin gửi đến quý vị hai câu vọng cổ, tôi là câu cổ như được mang tên chỉ có bạn bè thôi.